compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng tình, vì thứ pháp hồi cấp nhất thiết chúng sanh. Tịnh chiến diệu pháp luân giao đạo hạ môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạc là thất chứng vô sanh. Homage to the Blessed Noble and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suchedo Ye Alahudi San Miao Samputo Sie. Namo Tạc Đạc Tha Toya Daya Alaha De Tam Miao Tam Bồ Đà Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual me. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen zhe shou chi yan jie zhu lai zhen xu. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Six Patriarch, Venerable Shenhua, Venerable Novices, and all good advisors of Mitofo. Chư Phật Bồ Tát Liêu Tzu Shu Sang Ngân, Cơ Vị Sa Mỹ Cơ Vị Sang Trư Sư Mitofo. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Hòa Thượng Thiện Hoa, quý thầy và quý thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay, the 3rd of November of 2013, we are in Rosemead to discuss the Vajra Sutra, slide number 658. Buddhas have no marks. Phật có vô tướng. Why does he have any marks? Tại sao nói Phật không có tướng? Because the Buddha Dharma is what is taught to us in response to our needs. Phật pháp được dạy, được truyền dạy chúng ta tùy theo cái căn cơ của chúng ta, những cái nhu cầu của chúng ta. So because we are so attached to marks, that's why the Buddha has discussed marks. Chúng ta là người rất là chấp tướng, người phàm phu rất là chấp tướng. Thành ra Đức Phật mới dạy về, mới nói bàn những cái tướng. But actually, the Buddha has no such attachment. Đức Phật thì không có cái tướng như vậy đó, không có chấp tướng. So what happened is that the Buddha Dharma can be discussed depending on your perspective. Thành cái Phật pháp có thể bàn theo cái phương diện của mỗi cái cá nhân. So there are three ways to look at the Buddha. Có ba cách để mà nói tới, để mà nhìn tới Đức Phật. Number one, from the perspective of the common truth,
for ordinary people. Nói về phương diện một tục đế đó. Okay. Về cho những cái người phàm phu như chúng ta. Okay. And the Buddha has marks. Nên Đức Phật có tướng. Because we're talking about a Buddha that we all know of that has 32 marks. Đây mình nói về bà mẹ Đức Phật mà ai cũng biết. Trong Đức Phật của lịch sử đó có 32 hào tướng. Okay, but if you discuss about the truth of the truth, the actual truth, nói về cái phương diện mà khi chân đế đó, okay, then actually the people who understand, these are the people that they are the sages. Đây nói về cái phương diện về những cái người mà thánh nhân đó. Then the Buddha has no mark whatsoever. Cái người thánh nhân đó, không thấy Phật có cái tướng gì hết. Why? Because the sages have no attachments at all. They're not attached to anything. That's why it is that they are their perception of the world is that there is no marks. Thánh nhân không có những chấp tướng, thành họ mới có thể nói là họ thấy được cái sự thật là không có tướng gì hết. Okay? Whereas if you want to discuss the Buddha from a Buddhist perspective, then it is called the perfection of marks. Về nói cái phương diện của Đức Phật mà về phương diện của sự thực tế của Đức Phật mà nhìn đó, thì cái đó về cái thực tế của cái trung đạo thì nói là không có cái đó là cái cụ túc giới. So it says the perfection of marks is because represents the middle way. Cái cụ túc giới này là nó tượng trưng cho cái trung đạo. Okay, any questions about this? Okay. All right. Slide 659, tấm 659. This is a reminder for you the significance of this statement when you talk about the Buddha's mark. Nhắc quý vị về lại cái ý nghĩa của nói về cái tướng của Phật. Trong cái kinh Kim Cang này bàn về cái tướng của Phật 3 lần luôn. The first time he asked, can you see the Tathagata by his body mark? Lần đầu tiên hỏi là Đức Phật có thể nhìn thấy Đức Phật qua cái thân tướng của Ngài không? It alludes to the nature, đó chỉ về cái bản tính. Because the first thing you need to know, the ultimate truth, is that all marks are false, and therefore you cannot expect to see the nature unless you dwell not on the marks. So, muốn nhìn thấy cái bản tính thì phải chặt cái sự chấp trước về cái trụ tâm. Okay. Second time, you can the Buddha asked, can you see the Tathagata through the 32 marks? Lần thứ nhì thì hỏi có thể thấy được Như Lai qua 32 hảo tướng không? This points to the response body. Đây là nói về cái hóa thân. Okay. And this is to say that it's the only response body to respond to the potential of the living beings. It should not be attached to it. He is going to change depending on what needs to be done. Tại đây đang nói về cái hóa thân là nó cái hiện tướng của hóa thân nó uyển chuyển, nó chỉ lộ ra tùy theo cái căn cơ của mỗi người chúng sanh. And the third time, and this very time, it points to the reward body.
because all conditions and we are being, the Dharma is being discussed in order to transform the Bodhisattvas. Đợt thứ ba này là bàn về cái báo thân, cái phần này, cái phần đang giảng về là cái mọi sự đều tùy duyên khởi. Cái đó là cái pháp mà được dạy để cho chuyển hóa các Bồ Tát. Okay? And the difference between this time and the other time is this. This time here, in order to teach Bodhisattvas, their perspective is that they understand the truth already. They can see the truth is that it's both not existent and non-existent at the same time. This is the wisdom of Bodhisattva. Cái người Bồ Tát đó, nó thấy được cái sự thật. Ngài thấy được chỗ nào? Cái thật của Ngài Bồ Tát thấy được là vừa có, vừa không. The truth is that the middle way is what the Bodhisattvas understand, is that it both non-existent and existent at the same time. Any questions? $660. Yes? It's very clear. Existence and non-existence. It may be clear to you, but it's unclear to most people, including many of the Buddhist disciples. You making a statement which is not commonplace. Có người nói với thầy là cái này là ông rõ ràng hiểu vừa có vừa không. Thì cái đó là thầy nói cái đó là nếu quý vị thấy được như vậy là cái cách nhìn của quý vị nó rất là hiếm có, tại vì đa số người Phật tử không thấy được như vậy. This is the essence of Vajra Sutra. I assure you that it took me a long time to understand this. Cái mà quý vị, thầy nói quý vị, cái sự thật mà nói vừa có vừa không là nó rất là thầy bỏ rất nhiều thời giờ mới hiểu được cái chuyện này. Okay. When I read a lot of these Vajra Sutra explanations, this is not brought out to the forefront. This is to me the essence of the Mahayana. Thầy đọc rất nhiều cái chú thích về Kinh Kim Cang. Thầy chưa đọc cái phần nào nó rõ ràng như vậy. Ở cái này là cái đặc tính của cái Phật pháp Đại thừa. Okay. This is one of the profound aspects of Mahayana, because the truth in Mahayana is that it both exists and does not exist at the same time. That's why it's called the middle way. Sự thật là như vậy. Mình gọi trung đạo nó, tại nó vừa có, nó vừa không. That's the truth. The truth is that it's not real, and yet it's real at the same time. Nó vừa thật mới vừa giả luôn. How can you explain that? Làm sao mà giảng được cái việc đó? Yes. I think you have to take it on faith until one is wise enough to just understand it. Yeah. Let me explain to you why it's real, why it's false. Would that help? I know a lot of you say you accept it because that's what I've been talking about, but it still doesn't seem real to you. Thầy biết là có nhiều người nghe nói như vậy, có nhiều người cứ lắc đầu nói tại sao vừa có vừa không được. Cái chuyện nó hơi khó tin tí. It's real. Everyone understands that. Có thể nói, thứ nhất nói là nó có thật.
thì it's real to you. Okay? It's real to us. Nó thật là tại vì nó thật đối với chúng ta. Look at the boy sitting next to you. He's real. You cannot claim he's not. He doesn't exist because he moves like crazy. He makes a lot of noise. He runs around. He hides. He draws attention to himself. He demands attention. He says, look at me, like me. Can you pay attention to me, please? You don't pay attention to me, I'm very sad. So, the fact is that it's real to you. All these are what you can perceive to be real. That's easy to understand, right? You cannot say it's not real. You cannot say the food is not good because it tastes good. Right? Mà nó thật là tại vì nó thiệt sự cái giác quan của mình cho chúng ta thấy là nó thật. Your sense organs, the sensory organs are telling you it's for real. You can see it. Okay? Everything that your sense organs gather in from the outside indicates to you it's real. Okay? Yet it's false. Tại sao nó giả? It's real, it's false because your sensory organs are wrong. So what is it really? This is where I enjoy it. I know you guys understand yes, real, false at the same time. But what is very difficult for you to accept is fact is that your sense organs are misleading you. So what is it really then? So what is it really? You think it's funny? I don't find it funny at all. I get real offended when people tell me that. Your sense organs are misleading you. Cái giác quan mà sự thật ra nó giả tại vì cái lý thuyết của cái giả, lý do của giả là tại vì những cái giác quan cái gì đó nó đang mislead, đang lừa gạt cái gì. They're misleading you. Yes? Questions? So what is it really? If your sense organs are misleading you and are false, then what is it really? Nếu như nó giả thì thiệt cho nó là cái gì? Yes? Because our existence is just a perception of ourselves. Thực tế chúng ta chỉ là cái mình từ thấy thôi. I find it hard to believe. Yes, Shana? I think things exist if we have mass, but the only problem is human beings can detect that with sensory organs, so we only know the perception of it. Okay. So we don't really know what's going on. This is, yes, what, yes? So, let's say there's an object or there's a person, and what it is, it's like a mirror. So we're really looking at ourselves. Our perception. We're putting it on something else. Your sensory organs are misleading you. That's why it's false. That's why it's not real. You are perceiving things erroneously because of the offenses you created in the past. Now you pay for the consequences for those offenses. That's why you mislead yourself. You insist on believing your sense organs. Tại sao nói cái giác quan nó lừa gạt cái vị? Nó lừa gạt cái vị là tại vì có nghĩa là quý vị chỉ có thể thấy những cái gì là tại vì cái quả nghiệp của quý vị. Vì quý vị tạo cái nghiệp thành bây giờ quý vị sẽ thấy như vậy. Give me the analogy. Okay? If you are a hungry ghost, okay, what do you see when you look at water? Molten lava. It's hot. It is
undrinkable, một cái ngon ngà quỷ nó nhìn vào nước á, ok, nó quay đó là giống như là lửa cháy. They look at water, they run away and say, "Why God, this is so scary." We look at water, we like it, ok. Con người nhìn nước á thì nó nói là nước mát. Okay, so you see, or never mind about that. What is that? Why is that? Some people they look at rotten tofu and they like it. They smell and they like it. And why is it some people hate rotten tofu? Yeah, this is Ashana. I should tell you all about it. Rotten tofu. How could you like it? Coi tại sao người thích đậu hũ hôi, với cái con người là ghét đậu hũ hôi. Tại sao cái chuyện? Have you ever tried rotten tofu? Stinking tofu? This is a Taiwanese delicatessen. You can smell the kitchen. Yes. You smell it from a block away. Tastes as bad as it smells. In Taipei, I was there in Taipei. There's a town where there's known for the rotten tofu. And you can smell it. You can smell it miles away because it stinks so much. And yet it's the Taiwanese love it. You see, so you fail to understand why people like it so much, right? Giờ theo hỏi cái vị cái đồ hũ nó hôi đó, đồ hũ thối đó, tại sao người ta thích ăn như vậy? And yet some people can't stand it. You ask these Caucasians. Same thing, durian. Okay? Most Asians like durian. Okay? And most white people do not like durian. Why is that? Tại sao? The white people say, you Asians are so stupid. You punish yourself by eating these stinky things. These are trash to us. You see that? Yes. Because they didn't grow up with it. It does make a difference. Does it make a difference? Okay. I'm going to stop by making more examples, analogies, because getting too close. Yes. No, maybe they just have transformed it. That's what they think is good. Bad comments with the thing and good. The point here is that we experience a response to things based on our perception, based because of our karmic retribution. Okay, cái quan điểm là như vậy này. Những cái phản ứng của chúng ta đối với vạn vật là do cái nghiệp báo của chúng ta. Some people like drugs. Người thích hút thuốc phiện. Some people will never touch drugs. Người nhất định không đụng ma túy. Okay? That's the way it is. Because of our karmic retribution. The people who like drugs are the one, okay, who choose to enjoy the drugs, because the karmic retribution is they are supposed to hurt themselves. Có những người mà người ta thích ma túy tại vì đó là cái quả báo người ta mê ma túy là tại ta thích sung sướng, ở trong cái sung sướng đó người ta đang tự hủy hoại cái thân thể người ta. You see that? So the point here, the subtle point here, you need to realize that for us, for an addict, then when they look at the chemicals they're addicted to, okay, they see pleasure. For us, we see no pleasure whatsoever. Normal people, they see no pleasure whatsoever. That's an illustration on your karmic retribution right there. Okay? You are hurting yourself, you're deluding yourself, and yet you fail to realize, you find pleasure in that. Quý vị thấy không? Cái người mà bị nghiện rượu đó, nghiện thuốc đó, làm từ người ta khi mà nhìn thấy rượu, nhìn thuốc, nhìn ma túy, ta thấy cái sự sung sướng ở trong đó. Ta thấy cái sung sướng trong khi cái hủy hoại cái cơ thể của mình.
Whereas ngược lại cái người mà bình thường, ta thấy ma túy ta sợ, ta không thích, ta không thấy gì mà xứng đáng để mà thích hết. Đó rõ ràng cái quả báo của mỗi người nó khác nhau. You see, it's the same people, humans, and yet they have different emotional responses to the same thing. Okay? If you buy into that, then for now to you is normal, but you're misleading yourself through your sense organs. Same way an addict is misleading himself or herself through his or her sense organs. Yes, questions? So, Master, does it mean that if one somehow paid off their retribution so they don't have a karmic obstruction towards something, whatever it may be, then are they able to look at that person or a situation with kindness and compassion? Yes, absolutely. But before that even, okay, do you have any objection to what the examples I just gave you? Có ai có không đồng ý với thầy không? So far so good? You accept the premise that your sensory organs might be wrong because of karmic retribution. Quý vị có đồng ý với thầy là nhiều khi cái giác quan chúng ta nó lừa gạt chúng ta vì cái đó là cái quả báo của chúng ta. Do you agree on that? I think Shana disagrees. She ignored me completely. See, my sensory organs are misleading me, clearly. Do you agree on that? Is it clear to all of you that because of our karmic retribution, we refuse to see, we mislead ourselves. Quý vị thấy rõ ràng cái quan điểm nó quan trọng như thế. This is very critical for you to understand that. We delude ourselves. Cái giác quan nó lừa gạt chúng ta. Why? Because it's our retribution. Vì cái đó là quả báo chúng ta. I know I'm making you depressed. And I know some of you might violently disagree with me. What are you talking about? I didn't come to the temple to listen to this. Yes? I was just going to mention another point that this one professor made who, it's obviously coming from not the standpoint of karma, but it seemed to make some sense. He was saying that our sense perceptions are designed to help us reproduce and survive, but not see the truth. That seeing the truth doesn't really help us with those goals at all. Yeah. That's so far off the mark. Có nhiều ông giáo sư nói là có nhiều cái giác quan giúp chúng ta để chúng ta trường tồn, để mình nối dọa cái dòng giống của mình, chứ không phải để thấy được sự thật. Thầy nói cái đó nó hoàn toàn nó sai lầm, cái quan niệm hoàn toàn nó sai lầm. Yes, that's erroneous. It's a intellectual interpretation of the scriptures. Cái này là dùng cái trí và suy luận ra. It's not a Buddhist point. He was not Buddhist. He was just talking about perception, the nature of perception from a scientific standpoint. It's not about Buddhism, but the point is that you use your brain to understand. What I'm talking about is the naked truth about our existence. Thầy đang bàn về cái chuyện nó hơi khó tin một tí, hơi khó chịu một tí, là cái sự thật về cái thực tế, cái thực tại của con người. I know this is what the Buddha taught, but not as in a brutal fashion as I'm presenting it to you today. Because I figure after a good lunch on Sunday afternoon, you have no choice. You waited for me when I was 15 minutes late, and you waited anyway, so I might as well lay it on you. To reward you for your patience. Thank you. Ngày nay thầy tới trễ 15 phút mà ai quý vị kiên nhẫn mà ngồi đó, thành ra quý vị, thầy cảm ơn quý vị bằng cách là thưởng quý vị bằng cách là nói sự thật cho quý vị nghe. Okay? Your
perceptions are misleading you because you're supposed to be misled. Quý vị nghe cho rõ này, cái giác quan quý vị nó đang lừa gạt quý vị, tại quý vị phải bị lừa gạt. What does it mean? What does it mean? What does it mean that it's both truth, this is both true and false? Tại sao cái vật giáo nó vừa đúng và vừa sai? It's true to you. That's why it says it's true. Your sense organs are telling you it's true. This is important to you. That's why it's true. Cái sự thật nó là nó có thật là tại vì nó đối với quý vị nó quan trọng. To you, the truth is that there's money, there's love, there's your house, there's your job, the people that you love. That's true to you. It's awful? Oh, it's lovely. Why is it all false? What are you talking about? Sự thật mình đó, mình có nhà cửa, mình có người thương, người yêu, có tình yêu, có cha, có mẹ, có việc làm, có việc làm, có bạn, có bè, có đó là thật đối với mình chứ. Đúng không? That's the truth to you. Đó là sự thật của mình. It's only true to you because you're supposed to. Tại sao nó coi quý vị là quý vị? Tại sao quý vị coi nó là thật? Jamie, why do you see it's true? So that you can suffer because of it. Để cho quý vị khổ. Think about it. I know it's hard for you to swallow. Thầy nói cái chuyện này nó vì hơi khó tin đấy. If you don't love your brother, why the hell would you be sad? Nếu quý vị không thương em mà sao quý vị buồn làm cái gì? Đúng không? Think about it. If you don't love your son, why would you be sad? When he's not well. Khi mà con mình nó không có khỏe, mình buồn. Your love is real to you, that's why you're sad. Cái tình thương mình nó thiệt sự đối với mình, thành mình mới khổ, mình mới buồn. Tim Điền, this is too much for me. Anyone has a problem with this? You perceive that way because you're supposed to undergo the retribution. That's why you perceive it that way. If you accept to me that addicts see certain things because they delude themselves, we do the exact same thing in a different way. That's all. Quý vị thấy, nếu quý vị đồng ý với thầy, tin với thầy, đồng ý với thầy là cái người mà nghiện thuốc phiện, ma túy đó, nó nghiện, nó chọn nghiện tại nó làm như để tự hại nó, thì cái người chúng ta cũng như vậy thôi. Mình chọn cái tình thương của gia đình, mình tình thương người thân, người yêu mình, tại vì khi mình chọn như vậy mình mới khổ được. Tại nếu mình không chọn sao mình khổ? If you don't love your family, you're not going to suffer. Trust me. Love is real to you. Love gives meaning to your life. Quý vị nghe không? Cái tình thương nó đem lại ý nghĩa trong cuộc đời quý vị. That's why you're supposed to suffer. You're supposed to experience love so that you can suffer. Yeah. Yuck. You see? There's some advantages to living the home life. Thầy nói cái gì có thương có yêu để có thể khổ vì cái thương cái yêu của mình. Thành quý vị thấy thầy đùa, thầy nói nếu như vậy bây giờ quý vị thấy có sự lợi của cái xuất gia, không còn thương còn yêu sao khổ được. You don't love anymore, how can you suffer?
Okay. Yuck. Tell me, the overwhelming majority of the people on this earth value love. Okay? It's real to them. It's real to them. Cái tình thương yêu là cái sự thực tế của chúng ta. Đúng không? I was here because of my parents. That's how I love my parents. Natural. I grew up with my brothers and sisters. Therefore, I love my brothers and sisters. That's natural. Mình tới đây là nhờ cha mẹ mình. Đương nhiên tự động mình thương cha mẹ mình. Mình sinh trưởng lên, trưởng thành với anh em mình. Tự động mình thương anh em mình. Okay? Right? Because of that, if anything happens to them, we're very sad. Thành ra, bất cứ chuyện gì xảy ra cho họ, mình buồn. Đúng không? Think about it. No one is convinced. No one finds it funny anymore. You don't find it. We find it. No? Yes? Yes or no? Tell me, is it going back to a very simple fact? Why some people, especially women, are crazy for chocolates? And we monks are not. Why is that? Huh? Why? When it tastes good, you become attached to it, aren't you? You become attached to it, and it attaches to you for your entire life. It is not going to go away from your hips, especially attaches to your hips. Gets to my hips, I'm not eating it. I'm sorry, okay? Thầy nói thật cái gì nghe nè, okay? This is very difficult to explain to you, okay? But I have to lay it to you because the reason, the human existence, you came here to this world, okay? It's full of suffering. You look everywhere, it's full of suffering. Quý vị nghe thầy nói như kia nó hơi tàn nhẫn một tí. So now Shana is shocked. You missed the most important part about love. Yeah. Now she's going to leave for real. Okay? Human existence is existence of suffering. Cái cuộc sống con người nó khổ nhiều hơn hồi xưa. Think about it. It's more suffering than pleasure. Think about it. And this is what I find to be most cruel. Because, I've talked with you personally. Sunday, so much work, so much suffering for me, okay? Except for the lunch. Thầy nói cái gì nghe chứ hàng Chủ nhật là một cái ngày cực kỳ khổ cho thầy. Tại sao? Trừ lúc ăn trưa đó, chứ còn cái ngày Chủ nhật là cực dễ sợ. It's all work. Cái ngày đi làm việc, what for? Okay? Think about it. Think about it. Our human existence is so much suffering. Cái cuộc sống con người đó, nó nhiều khổ, nó quá nhiều đấy. Yes or no? Yes. And we choose. And yet, we choose to run away from suffering, okay? And seek pleasures. Chúng ta bỏ chạy cái khổ và tìm cái sướng. Right? Which is a form of suffering. Cái đó là cái khổ ngay lập tức. In that statement right there is so much suffering. If you're not suffering, why you have to run away from it? The more you run away from it, the more you suffer. Càng ngày mình càng chạy. Bỏ chạy mình càng ngày càng khổ. Shana is disgusted. She says, God, this is too much. Why is it you feel you have to run away?
Why is it when it's unpleasant you run away? And you seek something more pleasant. Chẳng quý vị thấy không? Cả ngày mình cái gì mà nó khó chịu mình bỏ mình chạy đi, mình tìm cái chỗ nó dễ chịu, đúng không? That's suffering right there. And you say that's normal for me. No, it isn't. It doesn't have to be that way. Buddhism, we pointed out to you. What for? Nên Phật giáo dạy cái việc để làm cái gì? To teach you a better way to deal with suffering, idiots. If you keep on running away from suffering, it's suffering. You perpetuating suffering. Nếu cái việc suốt đời chỉ chạy trốn cái khổ là cái việc cái khổ hoài. Cái khổ hoài. Càng trốn càng khổ. The more you deny it, the more suffering you experience. Càng bỏ chạy nó càng khổ thêm. Càng bác bỏ càng khổ thêm. Yes? Somebody died for me because of love, and every year they would make me go through this suffering of reviewing how it happened. And that was not comforting at all, but it was a guilty feeling that I began to feel. No, let me explain to you. And let me clarify for you. This is wrong. I disagree with you. You know what she said? She said since she was a child, she was taught that somebody else died for her because of love. Okay? And she feels guilty about it. I said it's wrong response. Okay? What's the right response? I'm glad you asked. What's the right response? What's the right response? Appreciation. Biết ơn. Yeah. Guilty is not a good response. Mình ăn năn là không phải là tốt. Yes? What's your response? What's the point? Value the life. Wait. Let's look at the bottom line. Nhìn cái thực tế này. Somebody else died for you because of love. Right? Okay? Thực tế như vậy, có người đã chết cho chúng ta vì cái tình thương. Okay? How does it make me happy? I'm sorry, it sounds good, but does it make me happier? Listen, you can talk all you want, okay? You can claim somebody dies for me, somebody else did that for me. But how does it benefit me? That's the bottom line, right? Why do you keep on talking about these big things? What's in it for me? People fail to ask that question. It's granted that he may have died for me, but what good does it do for me? Does it make me happier? Is it beneficial for me? How does it help me? How does it help you? How does it help my child I love dearly? Why no one has ever asked that question on that side? How does it help me? I'm suffering right now. How does his dying help my suffering right now? Yes? I mean, I'm not Christian or really that familiar with their system, but I'm fairly sure that they would have a pretty clear answer to that if somebody's really practicing Christianity. The Christians, the Catholics, what have you say about that question? How does it help you? Yes. I have one Christian person, another Christian person here. She says, we could call her Sister Victorina. Yeah.
Sister Victorina will answer for you. Làm sao, tại sao Thượng Đế, cái người đó, có người nói là tôi hy sinh sinh mạng tôi để vì cái tình thương, vì thương tôi. Thì thầy hỏi thừa cái câu hỏi chính là thầy hỏi là nếu người ta hy sinh cuộc đời người ta như vậy khổ, thì làm sao nó giúp tôi chỗ nào? Nó làm tôi sung sướng hơn chỗ nào? Lợi tôi chỗ nào? Cảm ơn trả lời giùm thầy, cứ nói quanh nó co hoài. Ok? Cứ nói không à? Yes? Yes, Sister Victorina. Well, the whole purpose of that is the person that died for you and died for your sins is that he shows you that there was life after death. And the goal is that then you live a good Christian ethical life because of the promise of life after death. The promise of life after death. Tại vì họ hứa hẹn một cuộc đời, cuộc sống sau khi mà chết. Cái sống sau khi cái chết. The promise to go to the heaven, được sinh lên cõi trời. Yes, Shana. According to what I heard from Bible study for 6 years, Yes. there are days that I didn't fall asleep. I think they said they washed your sin from the blood of Jesus, Yes. so you are forgiven. Yes. That's what I heard from the Bible class. I couldn't understand though because I was too young. Like what kind of sin did I do? Go to the heavens. You have to wash yourself. Yeah. You have to wash yourself because we couldn't understand. Okay. So, to me as a Buddhist, going to heaven is still suffering. I don't care for it. Frankly, I don't care for it. It doesn't help me. Nếu quý vị nói với thầy á, đối với người Phật tử như thầy á, mà quý vị nói là có người hy sinh cuộc đời của họ vì thương thầy và họ làm như vậy để thầy có cơ hội lên sanh lên cõi trời, thầy nói tôi người Phật tử, đối với người Phật tử như tôi hả, sanh lên cõi trời, đối với tôi vẫn là khổ như thường, phải không con ơi? Quý vị sung sướng đâu? What's so great about going to the heavens? To me, it's suffering. Đối với tôi vẫn là khổ như thường. It's no use to me. Người Phật tử thấy đối với tôi không có lợi gì hết đó. Okay? I see suffering. Why does I have to go to the heavens and then have only 10,000 wives? Tại sao thầy phải sinh qua trời để có 11 vạn bà vợ làm gì? Compared to You don't need I go and become an arhat where I have no wives. It's much happier. You want it all. Thầy nói tại sao quý vị phải cần đo cái 10 vạn bà vợ làm gì? Thay vì như vậy thầy thành người A-la-hán, không có vợ hết, sung sướng hơn nhiều. Hả con ơi, có phải không? Có vợ có gì sung sướng đâu. Hả? You know, you go to the heavens, you're supposed to have wives. That's part of your heavenly existence. Quý vị lên cõi trời đó là cái việc có vợ, tại cái đó là cái phước báo của cõi trời. I didn't know that. Very pretty wives. Can you stay single? You can stay single, yeah. But why should you? Why should you? You know, it's no chasing. Like the singles down here. Quý vị biết trên kia không có rượt nhau. You born there. Let me tell you how it works. You born there, okay, and you have wives for you immediately. Wow, that sucks. Yeah, but there's no chasing. Oh, boring. Yeah, see, Shana says, if no chase, no hunt, no fun. Yes. What if you're a woman in the heavens? Being one of 10,000 wives doesn't sound like a very pleasant thing. Come on, Cindy. We figured it out. That's why life is good. Throw it in the middle of everything, said Shay. What did you say? He said, well, He says, what if what you do with the 10,000 wives? a goddess up there? We figured it out. What's so great about being a goddess? Do I get 10,000 husband too? Huh?
Do I get 10,000 husbands too? No. Why not? It's so unfair. You can't. I'm sorry. Oh, what does he know? He's a Buddhist. He's a Buddhist. His way, that's He's the one who rejects the wife, remember? What does he know? Yeah, what does he know? What does he know? It's your way or the highway, right, Jeez. How about gays? Oh, man. You think it's funny? Well, we're discussing happiness. Okay, mình quý vị nghĩ mình đang bàn về cái sự sung sướng của mỗi người. Let me assure you, there's nothing to be laughed about. When you go to heaven, you're so happy. You so much happy. Quý vị lên quả trời nó sung sướng hơn cõi này nhiều lắm. Khỏi nói nè, sung sướng không thể tưởng. You have to go to work, không phải đi làm việc. Okay, you don't have to pay your employees. Có nhân viên không cần trả tiền. You know, you don't pay your employees. If you're ever a boss, paying your employees is such a pain. They're so ungrateful, you still have to pay for them. And they ask for raises every year. Có nhân viên cái gì khổ lắm. Nó là vô ơn bạc nghĩa rồi mà còn mỗi năm nó còn đòi tăng lương nữa. Okay? So what about these women? I'm not going to address this question. I don't have to answer every question, do I? It suffices to say to some women, they prefer to be loved by that God. What did you say? What? What happened? What? They prefer to be? To be the wives of that God. That makes them happy. No. To be wife of the God? Yeah. It sounds kind of like... Just think about, try to think about that. Not too long ago, about 1,000 years ago, a king can have like a whole harem. You know what a harem is? Uh-huh. You do? I do. Oh, the king can have as many women as he likes. And each woman is so honored when she's loved by the king. Yeah, Notice that? Okay? There's a similar arrangement, living arrangement. It's an honor to be loved by the king. It's nothing higher. Okay? For most women, back in those days. Same thing. Similarly up there, they love to be loved by the God. They love to serve the gods. No, let me explain to you. This is better than human realm. Cái này nó hay hơn ở cõi nhân gian. Tại sao? Trên kia cõi trời cũng vậy. Những người mà thiên nữ đó, họ thích được cái vị thiên vương đó, người ta yêu mến. Okay. Nó hay hơn chỗ này. It's better than here. Okay, well, that's lost on the details because I know you don't believe me. Okay, but the point, going back to the main thing, let's not get sidetracked. Let's not get sidetracked here. Come on, girls. Come on, children. Don't stop talking to each other. You started something. I told you, Sunday is always the worst day for me. I think if a woman has enough money, we would like to have 3 husbands that are younger and healthy and handsomer. And the women who are like that, they can afford it. They divorce a husband and marry another one. Some even don't marry at all. She has some women I know. I read on the newspapers that she has a stable of boyfriends. Stable? Like a horse. Keep a stable where you keep horses. Oh, stables. Like a horse. Okay, going back to the theme of suffering. Trở về lại cái thực tế. Okay. Cái thực tế của mình là mình
cái giác quan mình đó, nó cho mình thấy những cái gì đó để cái mình bị kẹt vào. Đó là cái bản tính của cái khổ của mình. The nature of the suffering, or your suffering, is that your sense organs, okay, help you perceive things so that you become attached to them. That's why it's suffering. You attach to everything you see. Quý vị bất cứ quý vị thấy, quý vị chấp vào cái đấy, cái đó là cái khổ. And yet, in your mind, you see, you differentiate, you see something is good, something is bad. But all that is still suffering. Whether you consider it to be good or bad, it's still suffering to you. You just choose to believe it's good. That's all. That's all there is to it. That's why the statement says that your sensory organs are misleading you because you fail to see the truth. Yes. As living beings, we have to go through it, isn't it? I mean, Do we? To live that way. You sound like Catholics. Ai. Khi mà nói, thầy nói là những cái giác quan cho cái vị thấy, để cái vị chấp vào những cái vị thấy đó. Cái giác quan nó đang hành hạ cái vị không biết, tưởng là hay. Okay? Mình thấy để mình chấp, cái chấp đó là cái khổ. Thì cái bà hỏi, ủa không phải con người phải khổ như vậy sao? Thầy nói, ủa tại sao cô nào nói giống như cô như người tôn giáo dữ vậy? Why you have to suffer? Please tell me that. Why do you have to suffer? Tại sao quý vị phải khổ? Why? I would tell you this. You know, you look at a man who is so handsome and everything. You know, in 5 years' time, you look at him, he's older and the hair is thin and so wrinkled. He doesn't, men don't have plastic surgery as often as you guys do. So what's so great about it? Why? Why are you supposed to suffer? Please tell me that. Cái vị cái mà thầy không hiểu được tại sao quý vị nhất định phải chịu khổ, chọn cái khổ. Because we are ignorant. Because it's your retribution. That's why you choose to suffer. Quý vị chọn cái khổ tại vì đó là cái quả báo của quý vị. Yes? Why did it start? How did it start? The day you were born. Before that, why did it all start? That because you committed offenses. Is it because it's like the Adam and Eve? It's just the karmic debt that we go from the past. Karmic debt. Why did it start from beginning? Why? Yeah. Because of sexual desire. Why did it ever have to start? It just started. It didn't have to say why. It's just the way it started. It's a fact. It just started. There's no reason for it. It just started. Okay? Why? If you ask why it has to start, it doesn't help the matter. The question should be, how can I end it? Not, doesn't matter how it started. You find out how it started, it's not going to help you end it. Okay? Có người hỏi tại sao nó bắt đầu cái đường dây của cái khổ, tại sao nó cứ đời kiếp cứ khổ hoài, nhưng tại sao như vậy? Thì tại sao nó bắt đầu? Tại sao nó phải bắt đầu? Ta hỏi cái vì muốn biết tại sao nó bắt đầu, nó không có lý, tại vì nó chỉ bắt đầu, tại nó chỉ bắt đầu thôi, nó không cần lý do. Cái quan trọng nhất là cái gì biết như vậy là phải tự hỏi làm sao mà chấm dứt nó, cho nó bắt đầu cũng quan trọng. Which one is more important to you? Want to find out how it started or how to end it? End it. Muốn
dứt chứ. Not necessarily. You can't go back and start over. You have to start where you are. It's too late now. It goes way, way back. You were brothers and sisters and fathers and daughters for many lifetimes already. And all of that, all the suffering is being accumulated for lifetimes. Quý vị biết không? Cái việc liên hệ gia đình chúng ta đó, cái này là sự thật. Cái liên hệ gia đình chúng ta là đã từng có từ đời kiếp rồi. Ok? Thành bây giờ khi mình muốn gỡ hết cái đó, nó chồng quá đó, quá lâu đi. Okay? And it could end just like this. All the suffering can end just like this. Tất cả cái khổ có thể nó ngừng lại ngay lập tức như vậy. That's what the saying says. The sea of suffering, okay, in front of you. All you have to do is look back and to escape it. Quý vị chỉ cần nhìn ngược lại, nhìn là cái hướng kia là đó là cái lối giải thoát. Cái biển khổ đó, quay đầu lại là biển ngạn. Who does not believe that? Ai không tin như vậy? This is what the Buddha is saying. The sea is the suffering in front of you. All you have to do is look back. That's where the shore of liberation is. Cái giải thoát nó sau lưng mình đó. Who doesn't believe that? Ai không tin? Look behind you. This liberation is right behind you. Ai không tin? You don't believe it. You believe it? I told you who does not believe me. You guys are so difficult today. Just answer my question. Who does not believe me? Raise your hand. 2, 3. Anyone else? Ginny. 4. Ginny, raise your hand. I don't know what you're saying. That's what the saying says. Whatever you see in front of you is suffering. In order for you to escape it, look behind you. It's right there. Liberation is right there. Who does not believe me? 1. Yes? Okay. Next time you think about this and you answer me next week. Okay? The point I'm trying to thầy nói là cái biển khổ đó nó trước mặt chúng ta, chỉ cần ngoảnh mặt lại, đó là cái lối giải thoát. Để hỏi ai không tin thầy? The premise again is your sensory organs are misleading you, as that's the nature of your retribution. Quý vị nghe không? Cái cuộc sống của con người mình đó, là những cái giác quan chúng ta đó, nó phỉnh gạt chúng ta để chúng ta chịu cái quả báo của cái khổ. Cái mình nghĩ là cái sướng, thì ra là cái khổ. What we think is pleasure actually is suffering. That's our retribution. Quả báo chúng ta như vậy, nó dễ sợ như vậy đó, nó kinh khủng lắm. Cái mình nghĩ là nó sướng, thì ra cái khổ. Mình nghĩ là nó sướng thôi. Như cái người nghiện rượu vậy, nghiện thuốc phiện vậy. Họ nghĩ họ đang sướng, thiệt ra họ đang khổ, cực kỳ khổ. But just an addict, when he injects himself with heroin, he thinks it's nirvana, but he doesn't even realize he's suffering.
Dễ sợ không? You tell him, he says, oh, I see, I feel wonderful. I see heavens. I see wonderful, wonderful things. That's real to me. It gives me pleasure. Try to take that away from him. Quý vị thấy không? Họ khi mà họ uống rượu, họ chích ma túy đó, họ sung sướng như sao? Họ thấy niết bàn, họ thấy một cái cảnh giới nó vui vẻ sung sướng mà không có khổ gì hết. Sao mà mình nói không họ tin là cái đó khổ được? How can you possibly convince them they are hurting themselves, they are suffering? How can you? How can anyone? Ai có thể thuyết phục họ được? And that's exactly the nature of the suffering. They believe so that they continue to suffer. Cái đó là cái bản tính của cái quả báo. Nó xảy ra như vậy để họ tiếp tục mà tự làm khổ nữa. You know that suffering is self-inflicted. Cái vì thế cái khổ là do mình tự tạo, đâu phải ai người tạo đâu. I give an example, thầy cho một cái ví dụ như vậy này. I give very, very, very straightforward example, cho cái ví dụ khác cho quý vị thấy. Someone asked me recently, có người mới hỏi gần đây mới hỏi thầy, thầy, cô ăn no rồi, thấy no rồi, khoảng chừng 15 phút sau thấy đói, bắt đầu đòi ăn lại. Ok? Tại sao vậy? Anh có ăn ngu nhiên, kiếm đồ ăn. So someone says, I eat my fill. I'm very full. I'm so full. And 15 minutes later, I feel hungry again. So I eat again. Why is that? Tại sao như vậy? So I'm asked why. That's only with Chinese food. Only with Chinese food, yes. Chỉ có ăn đồ Tàu mới như vậy thôi. Huh? Why? And let me give you the background. Thầy chỉ nghe cái gì nghe này. For weeks, I've been teaching. For over a month now, 2 months now, I've been teaching people in my mantra, tantra session in Saturday evening that we practice a certain practice in order to rid ourselves of our afflictions. Thì cả 2 tháng rồi thầy dạy tối thứ Bảy về cái mật tông, thầy dạy nó là mình tùng cái chú này để mình diệt trừ cái phiền não của mình. Mỗi lần bị phiền não, mình tụng cái chú, phiền não nó phải bỏ đi. Every time you're afflicted, you recite this mantra, the affliction will go away. Recite it until it goes away. Thì mỗi lần bị phiền não, mình tụng cái thần chú này, tự động, từ nó phiền não nó sẽ đi. Cái tụng hoài nó sẽ đi. You keep on reciting it, it's going to go away. Okay? And then this person, when the hunger, the urge to eat comes, what do you call that? Khi mà quý vị thèm ăn cái đó là cái gì? What is that? The craving. What is that? Cái thèm ăn là cái gì? Yes, an addiction, but not as heavy. It's an affliction. Cái thèm ăn là một cái phiền não. You find by yourself, why all of a sudden, why are you afflicted? Mình đang ngồi yên như này, ăn no nè, thì sung sướng, bỗng nhiên mình thèm ăn nữa. Cái thèm ăn đó là một cái phiền não. You find by yourself, all of a sudden you have a craving. It's an affliction, isn't it? Why you ask me the question? Aren't you supposed to recite a mantra? Thì biết mà nó phiền não, tại sao không chịu đọc cái thần chú? You choose. When you're afflicted, okay? You choose. Do I stay afflicted
or I do something about it. Okay? So you go and you eat. You choose to go eat. So you become more afflicted. What is that to you? Suffering. You choose to suffer. I can teach you all you want, but you make the choice. Quý vị nghe rõ ràng không? Khi mà quý vị thèm ăn như vậy, cái đó là một cái phiền não. Đúng không con ơi? Mình thèm ăn là cái phiền não. Mình đang ngồi yên thân thì mình sung sướng, nhẹ nhàng thì bỗng nhiên mình thèm. Bỗng nhiên cái cơn thèm nó nhảy vào, nó đòi, nó giật dây mình. Mình làm gì? Mình cầm cái đoạn ngẫu nhiên mà ăn. Cái đó là mình ăn, mình phiền não thêm. Có đúng không? Mình chạy theo cái ăn là mình càng phiền não thêm. Ok? Nên quý vị, tại sao quý vị chọn ăn? Quý vị chọn ăn tại vì quý vị chọn tự hành hạ mình. Mà coi đó là sướng. Dễ sợ không? Thay vì tụng cái thần chú đó để mà đuổi nó đi á, không tụng, ăn thôi để mà khổ tiếp. Dễ sợ không? Think about it. Instead of reciting the mantra to chase the hunger goes away, you choose to eat. And then you wonder, why am I suffering? Thay tụng thần chú để đuổi nó đi á, mình đi ăn để mình khổ tiếp. Để lần sau nó tới nó đòi, nó đòi tiếp. Mình cứ giật dây mình hỏi. So you allow the ghost to keep on pulling your strings. So that you choose to suffer. You continually choose to suffer. Quý vị cứ chọn khổ hoài. Is this driving the point home? Questions? Ai thắc mắc gì không? That's going back to the theme. It's not real. Okay? Cái trở về cái quan niệm, khái niệm là nó là giả. It's real to you because you choose to suffer. Nó chỉ thật với quý vị tại vì quý vị chọn cái khổ. Questions? When is it false to you? Thành nếu như quý vị thấy nó là giả, khi nào mới thấy nó giả? When can you see it's false? Khi nghe rõ ràng không? Mình chỉ thấy nó thật tại vì mình chọn cái khổ. Okay? Khi nào quý vị mới thấy nó là giả được? Lúc nào mới thấy nó là giả được? When can you see it's false? Ginny, when can you see it's false? She says, I haven't seen it false yet. I see nothing false yet. Cô có thể hỏi cái cô Ginny cái gì khi nào cô mới thấy nó là giả? Cô nói là cô cứ lắc đầu hoài, thầy nói có nghĩa là cô này chưa thấy gì là giả hết. You never saw anything is false yet. Right? How can you see it's false? Làm sao mà thấy nó giả? You only see it as false when it can no longer make you suffer. Quý vị chỉ thấy nó giả khi nào nó không thể nào làm quý vị khổ nữa thôi. Đúng không Quang Ngân? Mình chỉ thấy nó giả khi nào nó không thể nào làm mình khổ nữa, mới thấy nó giả. Because as long as you see it's real, you're still suffering. Quý vị vẫn còn thấy nó là thật á, là quý vị vẫn đang khổ. Dễ sợ không? Think about it.
Quý vị nghĩ lại, suy nghĩ lại cho coi. Cái gì mà quý vị thấy nó thật á, nó đang dày vò chúng ta. Cái tiền mà nó thật á, if the money is real to you, okay? Having money makes you unhappy. Cái việc mà tiền mà thiệt sự nó là thật đó quý vị, là có nhiều tiền nó làm quý vị khổ. Okay? If the money is real to you, not having enough money makes you suffer as well. Tiền mà thấy nó thật á, không đủ tiền vẫn thấy khổ, là thấy khổ. Right? As long as real, you suffering, regardless. Nếu quý vị thấy tiền là thật á, là quý vị bị tiền nó làm khổ sở. As one common sickness of all of us is that we don't have enough money. Right? Quý vị đồng ý không? Tất cả mọi người chúng ta có một cái bệnh chung là không bao giờ cảm thấy mình đủ tiền hết á. Phải không Quang Ngân? I know. I wish I could afford a Porsche, but I can't. Okay? And that's the difference between us and the sages. Cái này là sự khác biệt giữa cái phàm phu với cái người thánh nhân. Người thánh nhân người ta thấy nó là giả, trong lúc chúng ta thấy nó là thật. The sages see it as false. We see it as real. It goes back to my comment earlier to a certain Catholic who said that, somebody died out of love for me. And to me, it sounds like a lot of suffering all the way around. It doesn't help. It doesn't help at all. Tại nếu mà có người nói mà, hồi nãy có người nói mà có người khác chết, hy sinh cuộc đời, chết vì tình thương cho tôi á. Okay, thì cái đó vẫn thấy cái đó là vẫn khổ như thương. Đâu có giải thoát được đâu. You cannot put an end to suffering that way. It's useless. No more than you must kill yourself in order to sacrifice yourself in order out of love for someone else. How does it end the suffering? Ask yourself. Does it end the suffering? Then why are you doing it? It's nonsense. Nếu mình làm những cái chuyện, mình hy sinh một cái lớn lao cuộc đời như vậy, mà nếu chả giúp người ta bớt khổ thì làm cái gì? Cái đó tại vì cái người cho cái sự khổ, cho cái cuộc đời cho người khác, và người nhận hai người đều thấy cái giả hết, không thấy cái thật. It perpetuates suffering. Những cái hành động đó nó kéo dài cái sự khổ sở. Kéo dài. Nó kéo dài cái khổ sở, nó chả giúp bớt khổ gì hết, nó kéo cái khổ thôi. No. It perpetuates suffering. Think about it. That's all it does. It makes you suffer more. Now, there's a big difference. Có một chuyện khác. There's an exception. Có một cái ngoại lệ. Okay? Be careful about this. This is not meant to make you pessimistic. Nói cái này không phải để khiến quý vị chán đời. In our world, trong thế giới chúng ta, there is suffering and it's called happiness. Chúng ta thấy có cái khổ với cái sướng, đúng không? Is it clear? Yeah. In our world, there's a clear difference between suffering and pleasure. Right? Thế giới chúng ta rõ ràng có khổ, có sướng. Is it clear? We agree on that, right? Yeah. At least for sane people. In the Pure Land, ngược lại trong cái tịnh độ đó, there's only pleasure, no suffering whatsoever.
Trong quả tịnh độ nó chỉ là xứ, hoàn toàn có khổ. That's escape, đó là thoát rồi. That's called liberation, đó là giải thoát. Is it clear? Liberation does not necessarily mean you have to see it's false. Liberation, another form of liberation is to not have any suffering. Một cái giải thoát không có nghĩa là quý vị phải thấy nó là giả. Một cách giải thoát khác thế nhiên thì mới bàn ra này là quý vị chỉ cần không thấy cái khổ là bên quả tịnh độ là cái giải thoát như vậy. And this is the expedient that the Buddhas created for us. Okay? So that they bring you to the Pure Land where there's no suffering whatsoever. Okay? All the way to Buddhahood. Cái quả tịnh độ, quý vị sẽ không bao giờ thấy cái khổ cho tới khi quý vị thành Phật thôi. And that's the Buddhist advantage. That even some Buddhists don't even know and believe enough to take advantage of it. Quý vị biết cái này là một cái đài lời bên Phật giáo mà rất nhiều người Phật tử không biết để lợi dụng cái cơ hội này. Why not? Because they choose to suffer. Tại sao họ không có lợi dụng nó? Tại vì họ chọn cái khổ. Okay? Now, going back to the theme. You see, Buddhism is very, very profound. There's many aspects to solve the problem. The point is that we are talking about two truths. The truth of the real thing to you. It's real to you because you're supposed to suffer. Okay? Nó thật với quý vị để quý vị trải cái nghiệp quý vị để chịu cái khổ đó. Okay? Nó giả với người thánh nhân tại vì cái người thánh nhân đã hết khổ thành ra họ không bị ràng buộc cái gì nữa hết. It's false to the sages because the sages have transcended suffering. Therefore, they have no attachment to anything. That's what is meant by false. It's false, therefore you can drop it easily. Nó giả là quý vị có thể xả nó, quý vị vứt nó, and you have no regrets. It's not even mine. Okay? Cái này là không phải của thầy luôn này. Thầy thả trên bờ. You see? Hiểu không? You see that? Mình như vậy mình khổ. If it falls, it falls. It breaks, it breaks. If I lose, I lose. It's not even mine. Cái này không phải của thầy. Thầy nó méo, nó hư, nó nhầm gì đâu. Okay? Cái này là mình không bị cái này làm khổ nữa. But this what happens is that this no longer can make me suffer. You see that? And that's cultivation. Cái đó là cái tu hành. How do you end suffering? By dropping one thing after another. That's what cultivation is. Cultivation is recognize what is making you suffer and drop it. Thành cái tu hành là gì? Tu hành là quý vị ý thức được cái gì đang làm mình khổ và mình chặt nó để nó không làm mình khổ. That's all. So, if you have a craving, what do? You kick it out. Nên quý vị thấy không? Nếu quý vị mà thèm ăn, làm cái gì? Đừng có ăn. Đuổi nó đi. That's all there is to it. It's that simple. If you have enough clarity of mind to refuse to continue to suffer. Questions or comments? Ai kiến thắc mắc gì không? Yes. In some instances, like you said, we're just here because we're supposed to endure this suffering
Sometimes you just have to experience it so they'll use up their ammunition, right? And eventually it'll just be paid off just by enduring it. The most important thing is to recognize the suffering. Cái quyền quan trọng nhất là quý vị phải nhận ra mình đang khổ. If you don't recognize, you don't see the suffering, you have no chance. Quý vị nghe cái thầy nói cho rõ ràng, nó quanh nó co chừng đó thôi. Nếu như cái quan trọng nhất là quý vị phải thấy cái đó là cái khổ, không phải là cái sướng, thì quý vị mới thoát được. The first and most important step, the Buddha said, this is suffering. Đây là cái chuyện Phật đã nói. Khi mà Phật biết lời đầu tiên, cái lời dạy đầu tiên của Đức Phật cho con loài người là nói, đây là cái khổ. That's what he said. Cái lời dạy đầu tiên của cõi này là Phật nói, đây là cái khổ. Buddha said, listen, this is suffering. Phật nói gì? Con nghe này, đây là cái khổ. Its nature is it oppresses. Câu thứ nhì. Thứ nhất, đây là cái khổ. Thứ nhì, nó áp bức các con. It oppresses you. Nó đang áp bức quý vị. Nó cứ chồng chất với nhau. Okay? Piles up. Nó cứ chồng chất lên hoài. Cái khổ nó cứ chồng chất lên hoài. You have 5 sense organs that bring in more suffering for you. You keep piling each other. Cái giác quan mình nó kéo vào, nó cứ chồng chất lên nhau liên tục. You don't recognize those two things, you have no chance. Quý vị không thấy được cái đó, quý vị không cách nào thoát được. Yes? Questions or comments? You think it's cool. That's why you endure. Quý vị thấy nó hay thì quý vị mới nhận được. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. So we have to keep working on our cultivation to be able to end suffering. Do you have any choices? Well, not if you're Buddhist. How are you going to end suffering? Please tell me. How are you going to end suffering? You have to work for it. How do you continue to suffer? You have to work for it. Both ways you have to work for it. So you think like, now that you know about suffering, it has to end right away? And whereas, you know, now it's suffering and therefore I don't need to do anything anymore so that I don't have to suffer anymore? You're kidding. You continue to have to work so that you can continue to suffer. Or not suffer. It's a choice. If what you see affects your choices. Cái mình thấy, cái hiểu biết chúng ta giúp chúng ta quyết định cho nó rõ ràng. This is a premise. You choose to not believe it is suffering. That's why you perpetuate it. Thằng quý vị nhớ không? Cái cá nhân mình á, mình chọn, mình tin rằng á, cái đó không phải là khổ, bởi vậy mình mới khổ tiếp. You choose to believe it's not suffering. That's why you continue to suffer.
It's like a denial, state of denial. Mình tự gạt, tự lừa mình. And the reason is that for most people, it's easy to fool themselves, Ginny, because that's all they experience all day and night, suffering. You understand that, Ginny? If that's all they experience, that's the truth to them. They don't even see it as suffering anymore, right? Because that's the only thing they know. But if you enter that dhyana bliss, the suffering stops. Then say, oh my God, there's such a thing as no suffering, and it's happiness. That is by itself, not dependent on anything. That's liberation. Nên cái vị hiểu tại sao cái Phật giáo chú trọng cái thiền. Tại vì cái thiền đó nó giúp quý vị nhập cái định một cái là quý vị thấy được không còn cái khổ nữa, chỉ thấy cái khoái lạc thôi. Lần đầu tiên cuộc đời thiệt sự thấy cái khoái lạc. Khoái lạc cái gì? Cái khoái lạc cái mà quý vị sướng, mà từ nó sướng thôi, không cần cái gì khác nó cũng sướng như thế. Đó khổ nó mới ngừng. Nó như vậy là khổ đã ngừng rồi. The statement that you feel good by yourself, not depend on anything else. That's the statement that suffering stopped at that moment. Is it clear to you? When you enter that dhyana bliss, that dhyana, the suffering stops. Mình phải vào cái cảnh giới thiền lạc là mình mới thấy được nó không có cái khổ nữa. Mình mới tin, mình mới hiểu rằng có một cái gọi là không có khổ, có cái sướng thiệt sự. Nó đầy đủ, nó không cần gì hết. Mình nó đầy đủ tại vì nó không có lệ thuộc gì bất cứ ai hết. Yes? Questions? Question is, you practice at home, you meditate at home. We don't know. People say they don't know whether you enter samadhi or someone is causing trouble for them. So how can you tell? Cái đó phải cần thầy, chứ còn mình đừng gặp những trường hợp như vậy thì đi hỏi thầy, chứ còn ngồi đó mà ngồi tự nghiên cứu không ra. In that case, you have to go look for a teacher. The teacher, good no advisor, will advise you the proper state. Cái người thầy, người thiện tri thức sẽ phân biệt rõ ràng cho quý vị được, cho quý vị thấy được. Có rồi cái chắc ăn nhất. Okay? And pertains to the fact that you, the way she describes is that these people are overly confident. Thầy đơn giản muốn diễn tả cái hoàn cảnh cái người đó như vậy đó, là người đó hơi tự tin, quá lố. Tự tin như vậy dễ lạc đường lắm, mà không biết. If you're so overly confident, you will go astray and you have no clue. Because remember, you know,
The nature of ignorance is that you don't know it's ignorance. Cái gì biết không? Cái bản tính của cái vô minh là mình không biết nó là vô minh, mới gọi là vô minh. Nó dễ sợ như vậy đó, mình không biết được, mình không thấy được. Người khác mới thấy được, mình không thấy được. The nature of ignorance is that you cannot see it yourself. Someone can see it better than you. Cái vô minh là người khác á, nó thấy rõ hơn mình. And that's why you tell him, no, that's not possible. I see clearly, I understand clearly. They're wrong. And that's ignorance right there. Cái người vô minh chuyên môn nói, tôi thấy rõ ràng, tôi biết rõ ràng. Cái đó là vô minh, cái lời nói của người vô minh, ngay đó mà không thấy được luôn. Nó dễ sợ như vậy. It's right there. It's ignorance right there. I know. I see so clearly. I understand so clearly. That's ignorance right there. Nghe, how do you recognize ignorance? Sao quý vị thấy biết nó là vô minh? How do you know it's ignorance? It's a statement of ignorance. Cái câu nói tôi thấy rõ ràng, tôi biết rõ, tôi thấy rõ ràng lắm. Nó rõ ràng trước mắt tôi, tại sao mà nó sai được? It's real to me right there. How can you say it's false? I'm taller than she is. How can you say it's false? How? I just said, today, thầy mới nói giảng cái ngày, cái buổi này chỉ nói chừng nữa thôi. Seeing is deluding yourself. Thấy là tự gạt. Ngài nói chỉ nói chừng nữa thôi. Your sensory organs are deluding you. That's the theme today, isn't it? If you rely on your sensory organs, you're deluding yourself. And yet this person says, I see it clearly. Mình nói là cái giác quan nó thường lừa gạt chúng ta. Mà cái người này nói chuyên muốn nói là tôi chắc chắn là tôi thấy như vậy mà. Tôi nghe như vậy mà. Làm sao nó sai được? Đang bị giác quan lừa gạt mà không thấy luôn nữa. Dễ sợ không? Questions? Comments? Ai thắc mắc gì khác nữa không? I don't even get the chance to go to this slide, the next slide. So, unless you have a question. So, we have two states, which describe two states. The real and the false, right? Thì mình nói, tóm tắt là ngày hôm nay mình bàn về hai cái chuyện. Cái nó giả và cái nó thật. Nó thật cho quý vị. It's real to you. When it's real to you, it's because you're retribution. You see? Thì cái thật là tại vì cái đó là cái quả báo của chúng ta, mình mới thấy nó thật. Okay? It's false because you're free. You're free from attachment to it. Nó chỉ giả khi nào mình thấy mình không còn chấp trước nữa mới thấy nó giả. You see that? It's not false because this is not real. This is why the word false is misleading. Cái chữ giả nó hơi nhiều khi nó làm cái hiểu lầm. This is what bothered me for years. I said, false? What? Say what? This is false? You tell me it's real now, it's false? It's real to you. Đừng nghe cái chữ mà cái vị hiểu lầm. Nó thật là tại vì nó thật đối với cái vị thật có nghĩa cái vị bám vào nó, cái vị không chịu nhả ra mới gọi là thật. It's real only because you attach to it. It's false because you have no attachment to it. Nó giả khi nào cái vị không chấp vào nó mới gọi là giả. That's all it means. Questions? Today, có một question mà không có cái gì không kể về cái lời đại nghe.
He has no question. He has a story about false and true. Thì cái bà đó bà bị cắt chân thì cái ông kia cũng khoảng phải trẻ theo một tí. Thì ông giúp khi mà ông giúp ông mang tiếng lại một người thứ ba đi tới. Thì họ nghĩ là bà này ngoại tình, ông kia ngoại tình rồi thì chỉ tôi lớn ra. Thì nên là con thấy cái cảnh như vậy là nó thấy thật, nhưng mà thực ra nó không phải như vậy. Tại vì ông chỉ thấy cái người chỉ thật về sau, từ nghĩ trong cái đầu óc ta chỉ nghĩ là hai người đó từ tên gì thì đi ra cũng lớn. So it's a very, very typical example, and then I would translate the Vietnamese for the rest of them who do not speak the Central Vietnam accent. He says that a woman dislocated her ankle, hurt her ankle. So a man came along and bandaged her, bandaged her ankle. Third person comes along. He says, "Oh my goodness, he's having an affair with her." So he spreads rumors about it. Okay, so this is an example of it's real and yet it's false. Cái này cái người trật chân thì ông kia ông tới ông băng cái chân, cái ông cái băng chân cái bà đó. Cái người thứ ba tới Quảng Ngân nhìn thấy, ê họ đang có ngoại tình với nhau kìa, kể hết tất cả bạn bè ra nói, ê bà có biết không, bà biết không, tại sa chế đây là sa chế đây, sa chế đây, bữa này có chuyện vui lắm. Cái ông kia thì ông cái ngoại tình tưởng nó người đàng hoàng, tới ngoại tình dễ sợ lắm. Sa chế cannot stop, cô Diễm cannot stop. She calls all her friends. And that's the mistaken, the false for the true for the false. Okay? Cái đó là điển hình. This is typical. Okay, with cô Jin, she sees something, she says, no. Quảng Ngân bà như vậy đó. Bà thấy một cái là bà nhảy tưng ngay à. Whenever she sees something, she jumps up and down, says, oh wow, I got it. Okay, so you see the false and the true. Quý vị nghe không? Cái nó chỉ thật là tại vì mình chấp vào nó mới gọi là thật. Cái chữ thật nó dễ sợ lắm. Quý vị nghe kỹ lại chứ. Nó thật. Khi mình nói chữ thật á, là mình đang bám vào nó rồi. Yep. I want you to remember this, Janice. When you see it's real to you, then you should immediately realize that you form a very heavy attachment to it already. Nhớ chữ này nè. Nhớ cái chừng này này, nếu cái tâm cái mình thấy nó thật á, là cái vị đang chấp vào nó ngay lập tức rồi, đã chấp nó nặng nề lắm rồi, mới thấy nó là mà thật. Your attachment is so real, so heavy that you see it's real. And the opposite is the false. When you see the false, I mean you're not affected by that at all. Cái đó giả là cái vị hoàn toàn không bị nó ảnh hưởng tí nào. That's all it means. Thật với giả chỉ chừng nó thôi. Okay? And there is something called the middle way. Nó có cái thứ ba là cái trung đạo. Trung đạo là what's the difference? Trung đạo là cái gì? Nó vừa thật, nó vừa giả. It is both true and both false. It's true and false at the same time. Nó vừa giả, nó vừa thật cùng một lúc luôn. Con phải biên xuống như chưa thầy giảng chưa hết mà sao con lập tức con cất cái máy được. Không có nghĩa là thầy đâu có nghe đó thầy mới giảng được đâu. I just scolded Kim Điền. I said she put away her laptop. I said what do you think you're doing? She says you put away the slide point, the PowerPoint file. I said what are you talking about? I don't need a PowerPoint file to explain to you things. Cái phần quan trọng nhất là phần cuối cùng này nè. Nó vừa thật vừa giả cùng một lúc luôn. This is the most important part of the lecture. That Shana is when sleeping now. That's when it's both false and real at the same time. That's the most important part of the lecture. I came to this point here to tell you the most important message. What did she do? She's not taking notes. And she still refuses. This woman is just something else. Nó vừa thật, nó vừa giả. Nghĩa là sao? What does it mean?
is fascinating. It means that what? What does it mean? You are neither attached to it nor not attached to it. Quý vị vừa không chấp nó mà cũng không chấp nó. Is it clear? No attachment anywhere. Không có cái chấp trước bất cứ chỗ nào hết á. Mới gọi là trung đạo. There's no attachment anywhere, anything whatsoever. That's the middle way. Cái trung đạo là hoàn toàn không có bất cứ một cái chấp trước nào hết. So if Kim Dean doesn't take notes, I don't give a damn. Too late. Trễ quá rồi bây giờ thầy. Nếu mà cô không chịu biên xuống nữa, thầy cũng không cần luôn nữa. Bất cần luôn nữa. My ears, are they red? Mình hoàn toàn không có một cái trí chấp trước nào hết đó. Hỏi chỗ nào mình xả được hết. Ok. Cái kẹt của cái giả là họ không chịu chấp vào cái gì hết đó. Là chết, cũng chết luôn nữa. Cái người mà thấy toàn giả không là người đang bị mê muội như thường. Tại sao vậy? Tại sao vậy? Why is a person who has no attachment, sees everything to be false, is confused? Tại sao cái người mà không thấy cái gì, tất cả thấy mọi sự đều giả, cái người đó đang mê muội? Tại sao vậy? Why is it? Because it's also real. Because it's real as well. Close. Yes? Because then they're attached to not being attached. They're attached. Close. Yes. Anyone else? Why is it a person says, I have no attachments whatsoever, is confused? See, I'm describing two extreme states. A person says it's real to me, and a person says it's completely false to me. Okay, I say the person who says it's completely false to me is confused. Thì thầy nghe, cái gì nghe thầy nói cho rõ ràng. Người mà nói cái này thực sự là thật của tôi á, là cái người đó mê muội. Còn người mà nói cái này thật sự là giả đối với tôi, người đó cũng mê muội nữa. Tại sao như vậy? Why is it? Close, yes. Yes, that's it. Close, yes. Making nonsense. Yes. Vẫn còn tin vào cái giác quan của mình. No. Yeah. Because how could he have any compassion or relate to others? Right there. Did you get that challenge? Thấy không? You lack compassion. That's why you see it's false completely. It may be false, but you fail to see the suffering in the people who see it's real. Very dễ sợ. That's the last step. That's the last step that completes it, that links it together. It's compassion. The only way for it to be both true and false at the same time is because of compassion. You could have compassion for both the person who feels it's true and the person who feels it's false. That's why it's both at the same time. You have compassion for both. Isn't that beautiful? Quý vị thấy nó tuyệt vời dễ sợ. Chỉ
thấy được á, nó vừa giả nó vừa thật á, là tại vì cái người đó có tâm từ bi mới thấy được như vậy thôi. Nếu quý vị thấy nó giả không, thì quý vị hoàn toàn thấy nó giả, thì quý vị vẫn chưa thấy được cái khổ của cái người kia, thật sự thấy được cái khổ của người kia. Ok? Thành vẫn còn thấy nó giả. Chỉ khi nào quý vị có cái tâm từ bi rồi á, quý vị mới thấy được nó là thật được. The next step, the person that sees it as false is to see it becomes real. Out of compassion. Cái tâm từ bi mới giúp quý vị bao dung lại vừa giả vừa thật. Yes? That's Mahayana. Đó là Đại Thừa. Questions? So Mahayana is how big your heart is. Cái Đại Thừa là gì? Cái tâm từ bi, cái lượng từ bi quý vị đến chừng nào. Đó là Đại Thừa. If you only have compassion for your family and your friends, I don't even call it compassion. Nếu quý vị chỉ có cái lòng từ bi cho người gia đình với người thân nhân mình thôi, cái lòng từ bi nó quá nhỏ. Okay? All you worried about is yourself and your family. Too confused. Okay, so what are you going to do? Now, after the lecture, what are you going to do? Go shopping? I'm asking you a real question. What are you going to do now? Now you know the truth. Think about it. Huh? Reduce your attachments. Bớt cái chấp trước. That's all there is to it. Bớt khổ một tí đi. Cut off. Reduce your suffering. Don't be so attached to everything. Bớt cái chấp trước đi. Okay? Never mind about all these big ideas. What's real to you is that you have to look at what is so real to me. That's my attachment. That's my suffering. Be aware of it. Okay? Nên cái vị bài học hôm nay nhắc là cái vị nếu còn thấy nó là thật sự nó thật là cái đó là cái khổ của mình. Ta phải tìm cách mà thoát cái khổ đó. Find a way to get out of that suffering. Why you insisting on suffering so much? There's no reason. Đừng có đòi khổ hoài. Nó vô lý vậy sao? And that's what makes Buddhism so difficult to explain to you without insulting you. Thành ra cái Phật giáo nó khó giảng cái gì không? Tại vì mỗi lần giảng như vậy là quý vị hơi bị sốc. Nhưng cái chọn khổ không mà tưởng mình hay. You constantly choose to suffer and you think it's so cool. Questions, comments? Ai kiến thắc mắc gì nữa không? You don't, we get up and do the transfer of the merit and virtue to complete our today's Dharma assembly. Không có gì mình đứng dậy mình hồi hướng công đức để mà giúp các quý vị kia họ vãng sanh.
Nga Trang à, có người cúng dường 50 đồng để mà cái tường đó. Dạ. Đưa thầy